Xin chào các bác nha. Hôm nay mình sẽ giới thiệu các bác hai lò bật lửa làm từ một loại vỏ cắt tút là 12 ly vải. Đấy, có số ký hiệu đàng hoàng nha. Cùng một loại vỏ mà mình chế là hai cái loại bật lửa khác nhau. Cái này là nguyên viên, còn cái này là mình đã tiện ra rồi. Đó. Mình test cho các bác xem nha. Đó, rất là bén lửa. Đấy. Đây, còn đây là một loại nguyên viên. Nguyên viên mình test luôn nha. Đấy. Không cái nào dung với đâu tắt đâu. Xịt lại. Bắt đầu đặt hàng inbox nha.